Bạn có bao giờ tự hỏi tiếng chuông vào lớp thực sự là gì? Không phải là âm thanh báo hiệu bắt đầu một tiết học. Không phải là nhạc nền của tuổi học trò. Mà là tiếng còi báo động, vang lên để thông báo rằng, ngay từ giây phút này, tự do của bạn đã chính thức hết hạn. Tiếng chuông ấy giống hệt tiếng còi trong nhà tù, nơi mỗi hành động, mỗi bước đi, mỗi hơi thở đều phải tuân theo nhịp lệnh. Khác ở chỗ, nhà tù có song sắt để bạn thấy mình bị giam, còn trường học thì bọc mọi thứ bằng bảng đen, phấn trắng, và những lời hứa hẹn về tương lai tươi sáng. Ngay khi chuông reo, bạn không còn quyền chọn chỗ ngồi. Bạn không còn quyền làm điều mình muốn. Bạn không còn quyền nghĩ theo cách mình nghĩ. Một người khác gọi là thầy y hoặc cô sẽ nói bạn phải mở trang nào, phải ghi cái gì, phải trả lời ra sao, và phải im lặng lúc nào. Bạn được khen thưởng khi làm đúng. Bạn bị phạt khi làm sai. Và cái đúng hay sai đó không phải do bạn định nghĩa. Nó được viết từ một cuốn sách do những người chưa từng gặp bạn, chưa từng biết bạn là ai, biên soạn ra. Nếu bạn nghĩ mình đang học kiến thức, hãy thử nhớ lại. Sau 12 năm, những gì bạn thực sự giữ lại là gì? Không phải công thức toán. Không phải định luật vật lý. Mà là phản xạ, nghe chuông thì ngồi vào bàn, nghe mệnh lệnh thì làm theo, không hỏi tại sao. Bạn thấy điều này ở đâu? Trong nhà máy. Công nhân nghe còi vào ca, làm theo dây chuyền, nghỉ đúng giờ quy định. Bạn thấy điều này ở đâu nữa? Trong quân đội. Lính nghe kèn báo thức, tập hợp, tuân lệnh, không được phép phản biện. Và bạn thấy nó ngay trong chính mình, khi ở nơi làm việc, bạn chờ sếp ra lệnh mới dám bắt đầu. Cái nghe tiếng chuông vào lớp mà bạn từng nghĩ là bình thường, thực chất là một trong những công cụ huấn luyện quyền lực hiệu quả nhất. Nó đồng bộ hóa con người, biến sự tự phát thành sự phục tùng, biến cá nhân thành bánh răng, biến trí óc thành hộp chứa lệnh. Hệ thống giáo dục hiện đại không phải được sinh ra để giải phóng bạn. Nó được thiết kế từ thế kỷ 19, mô phỏng theo mô hình nhà máy công nghiệp. Hàng ghế thẳng hàng, bảng đen, thời gian biểu, tiếng chuông, tất cả là bản sao của dây chuyền sản xuất. Mục tiêu ban đầu không phải là đào tạo những bộ óc tự do, mà là tạo ra những công nhân biết đúng giờ, làm đúng việc, không hỏi nhiều, và chấp nhận cấp trên là về chân lý. Và điều tàn nhẫn là nó vẫn giữ nguyên cho đến tận bây giờ. Chỉ khác là, thay vì đào tạo công nhân cho nhà máy, nó đào tạo công nhân cho văn phòng, cho dây chuyền kinh tế, cho mọi bộ máy quyền lực đang cần nhân sự biết vâng lời. Bạn thử nhìn vào một ngày học. Chuông reo vào lớp. Thầy nói, ghi bài. Bài tập về nhà làm cho kịp. Kiểm tra trả lời đúng y như sách. Hết tiết ra chơi. Chuông reo lần nữa, quay lại. Cứ như vậy, hết ngày, hết tuần, hết tháng, hết năm. Bạn có thấy điểm gì giống với một quy trình sản xuất hàng loạt không? Bạn là sản phẩm. Chương trình học là bản thiết kế. Giáo viên là người vận hành máy. Tiếng chuông là tín hiệu đồng bộ hóa. Sau 12 năm, sản phẩm rời khỏi dây chuyền, được dán nhãn ghế tốt nghiệp. Và sản phẩm ấy, tức là bạn, đã được lập trình để tự động tìm kiếm một dây chuyền mới, một công việc, một công ty, một nơi mà chuông sẽ tiếp tục reo, dù là chuông ẩn, email từ sếp, deadline, lịch họp, KPI. Điều nguy hiểm nhất không phải là bạn bị kiểm soát. Điều nguy hiểm nhất là bạn đã quen với nó. Bạn thấy nó bình thường. Bạn thậm chí thấy an toàn khi có người nói mình phải làm gì. Bạn cảm thấy bất an khi không có thời gian biểu, không có lệnh, không có chuông. Bạn có để ý vì sao học sinh giỏi thường sợ khởi nghiệp? Vì họ đã được huấn luyện để chờ đáp án đúng trước khi hành động. Khởi nghiệp thì đâu có ai đưa đáp án. Và thế là họ chọn ở lại vùng an toàn, giống như ở lại trong lớp học, đợi chuông reo rồi mới di chuyển. Bạn có để ý vì sao nhiều người không thể nghỉ việc, dù công việc khiến họ kiệt quệ? Vì tiếng chuông ở công ty đã trở thành nhịp sống. Bỏ nó đi, họ sợ hãi, giống như học sinh sợ bỏ học giữa chừng. Bạn có để ý vì sao phần lớn mọi người không bao giờ đặt câu hỏi tại sao phải làm thế? Vì suốt 12 năm, bất cứ khi nào họ hỏi tại sao, câu trả lời luôn là, vì thầy bảo thế, vì sách viết thế, vì chương trình quy định thế. Và giờ đây, họ không còn khả năng hỏi nữa. Nếu bạn nhìn sâu hơn, bạn sẽ thấy một quy trình tẩy não hoàn chỉnh. Bước 1. Đồng bộ hóa thời gian để mọi người mất cảm giác kiểm soát lịch trình của bản thân. Bước 2.
đồng bộ hóa tư duy để mọi người nghĩ cùng một hướng, đọc cùng một loại sách, làm cùng một kiểu bài tập. Bước 3. Đồng bộ hóa phản xạ để mọi người hành động theo tín hiệu, không cần suy nghĩ. Khi rời trường, bạn đã là hàng thành phẩm, một con người vận hành trơn tru trong bất cứ hệ thống nào đòi hỏi sự phục tùng. Và hệ thống này tự hào về điều đó. Bạn có nghĩ rằng sau 12 năm, trường học muốn bạn thành người tự do? Không. Nó muốn bạn trở thành một cá nhân dễ dùng. Cái gì giáo dục quốc dân mà bạn từng tin, hóa ra chỉ là một hình thức huấn luyện hàng loạt. Một huấn luyện tinh vi đến mức người bị huấn luyện tưởng mình đang được dạy để thành công. Sự thật. Nếu thành công là biết nghĩ khác, sống khác, làm khác thì hệ thống này ghét bạn thành công. Bởi vì nếu ai cũng thành công theo nghĩa đó, thì ai sẽ ngồi ngay ngắn trong lớp, nghe chuông và làm bài? Ai sẽ chấp nhận đi làm từ 8 giờ sáng tới 5 giờ chiều chỉ vì đúng quy định? Ai sẽ chấp nhận trả lời có y trước mọi mệnh lệnh, chỉ vì sợ điểm kém? Tiếng chuông vào lớp không chỉ vang trong trường học. Nó vang trong tim bạn, trong đầu bạn, trong từng quyết định bạn đưa ra. Nó là thứ khiến bạn thức dậy theo báo thức, dù cơ thể chưa muốn. Nó là thứ khiến bạn thấy tội lỗi khi làm điều gì đó ngoài kế hoạch. Nó là thứ khiến bạn tự kiểm soát chính mình, ngay cả khi không còn ai ra lệnh. Ngày mai, khi tiếng chuông ấy vang lên hoặc khi bạn nghe một tín hiệu tương tự ở chỗ làm, ở cuộc sống, hãy dừng lại và tự hỏi. Đây có thực sự là lựa chọn của mình, hay chỉ là phản xạ của một đứa trẻ từng bị huấn luyện 12 năm liền? Bởi nếu bạn không tự hỏi, tiếng chuông ấy sẽ còn reo suốt đời bạn. Ngay cả khi bạn tưởng mình đã tự do từ lâu. Và sự thật cuối cùng là, không ai tắt được tiếng chuông đó cho bạn. Chỉ có bạn khi quyết định rời khỏi lớp học của chính mình mới làm được. Không phải khi chuông tan học reo, mà là khi bạn chọn bước ra, dù chuông chưa kịp vang.